Hey, chào các bạn đã quay trở lại với series ghép lời chi tiết và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi bài con đường xưa em đi với điệu bolero. Cách đánh điệu bolero mình sẽ nhắc lại. Đánh là bùm chách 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 bùm chách bùm chách bùm chách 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 bùm chách bùm chách. Quạt cũng tiết tấu y hệt như vậy. Chách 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 chách. Ký ở trên hình nhé. Hầu hết sử dụng trong bài này chúng ta có la thứ, rê thứ, đô trưởng, mi bảy, pha trưởng và son trưởng. Cách bấm hợp âm các bạn có thể nhìn toàn độ trên hình. Bây giờ mình sẽ ghép chậm từng đoạn để các bạn tiện theo dõi. Và trong phần mô tả mình có để link để nhận cuốn tài liệu bản demo ghép lời chi tiết 6 điệu. Các bạn có thể bấm vào để nhận nhé. Chơi. Con đường xưa em đi vàng lên mái tóc thề ngõ hồn dâng tái tê anh làm thơ vô quy khách qua đường chuyển sang đoạn điệp khúc. Và nếu các bạn chơi đơn giản thì chúng ta có thể đánh móc hết luôn cả bài, nhưng ở đây mình sẽ chơi bằng quạt để các bạn tham khảo và cũng như là để đẩy cao trào bài hát lên. Chơi tốc độ nó hơi chậm nên là mình hát nó hơi bị EA một chút. Bạn phải chơi quen rồi thì tăng tốc độ dần lên. Quan trọng là chúng ta phải tập thật chậm trước để bắt được cái nhịp đã. Ở phần cuối cùng thì các bạn sẽ quạt được, còn không thì chúng ta sẽ đánh móc giống như đoạn đầu thôi. Và hy vọng các bạn để chơi được bài hát sau khi xem xong clip này. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những bài dẫn tiếp theo.